Wow, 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 wow. Chào các bạn. Wow, gì đây, gì đây, gì đây. Wow. Có một con máy xúc và rất là nhiều ô tô. Cái gì đây các bạn này. Wow. Wow. Xem nào. Wow. Muốn em xem xúc lột này các bạn này. Wow. Wow. Đấy. Con này mình để ở đây đã, tí nữa mình tắm rửa cho bạn ấy. Xem bạn ấy là màu, xe màu gì các bạn nhá. Wow, một chiếc gì dài dài như này, một chiếc ô tô các bạn nhá. Đó, sau đó. Đây. Đây cũng một chiếc gì đây. Đấy, con này giống máy xúc các bạn này. Đó. Cho ở đây. Tí mình rửa. Này, nguyên đất đấy các bạn này. Chưa, đất màu vàng này. Wow. Mấy em khủng luôn các bạn nhá. Chưa. Ui trời ơi. Cho đây. Đó. Wow. Mấy em gì đây. Cho đây đã. Wow. Wow, wow. Gì đây. Chỉ đây một chiếc ô tô mà. Đó. Để đó. Nhìn một cục kia đây các bạn này. Wow. Có cái gì nhọn nhọn này. Wow. Để đấy. Đây. Một em ô tô xinh xinh này. Wow. Để đây. Đây nữa này. Wow. Em này có vẻ màu đỏ các bạn ạ. Đấy, cho đây. Giờ mình mang đi tắm cho các bạn đấy nhá. Đấy. Bây giờ mình thấy đây có một cái xôi dưới đây này. Wow, một số nước các bạn ạ. Wow. Đó. Đây nha, bắt em này lên tắm trước này. Wow. Một em màu vàng các bạn ạ. Rồi. Rồi đó. Đây, một cái gì vuông vuông này các bạn ạ. Wow. Một em mình gọi là yêu tinh đi. Wow. Bên này một em Tanionan này. Con này màu vàng luôn các bạn nhé. Em này 4 bánh luôn. Nhưng hơi em này xinh sẽ kéo các bạn ạ. Wow, như một cái chiếc hộp kéo. Đấy, đây gì đây. Wow. Đây một em siêu xe này. Wow. Sơn trong thước vàng này. Thấy chưa. Đó. Wow. Đây này, em gì đây. Wow. Một em màu vàng các bạn. Đây gì đây. Wow, một xe màu đen các bạn ơi. Wow, để đó nhá. Rửa anh to to này xem nào. Được hộp quá. Wow, một chiếc màu vàng, máy xúc màu vàng các bạn ạ. Wow. Một chiếc màu vàng rất là khủng luôn. Rồi. Để đó. Đây đây, một gì đây. Wow, một chiếc em xe màu đỏ này các bạn này. Wow. Đây gì đây. Một em siêu xe này. Wow, có đôi mắt rất là tròn xe này. Đó. Đây mấy em mình nghĩ xe khách này, dài ngoằng ngoằng này. Wow, một chiếc xe khách màu xanh các bạn ạ. Wow. Wow, một em rổ rửa đây xem nào.
Xem điểm rổ đây, rổ xem nào. Mình rửa sạch sẽ nên mình xếp em vào đây. Wow. Ngon. Rồi. Xong rồi các bạn ạ. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem video nhé. Hẹn anh em lại video sau. Hãy đăng ký, nhớ hãy đăng ký kênh để nhận video mới nhất nha. Rồi, mình đi về đây.